Làn sương cuộn xoáy trong thung lũng gây ra sự mờ ảo trong tôi, giống như tâm trí đã được rèn rũa của một yogi. Sự mờ ảo không phải của ảo giác mà giống như màn sương của buổi sơ khai, như hương thơm ẩn trong hoa nhài, chờ đợi ngày bung nở. Như con bướm rực rỡ chờ đợi bên trong chiếc kén vô hồn. Như ánh rực rỡ của mặt trời chờ đợi sau màn đêm u tối. Thần thánh chờ đợi bên dưới bức màn vô minh. Một sản phẩm của những ranh giới ảo tưởng được vẽ ra bởi sinh vật bất an để nâng đỡ. Ánh hào quang của thần thánh bị che khuất bởi sương mù của ác tâm. Một dòng suy nghĩ và cảm xúc tưởng chừng vô tận, dệt nên những mảng lưới Maya trong nỗ lực tìm kiếm sự thoải mái. Hy sinh chính cái vũ trụ. Trong sự bung nở của sinh mệnh này chính là cội nguồn. Sự sống đã đến từ một cội nguồn rất đẹp đẽ. Nếu bạn giữ kết nối với cội nguồn đó, mọi thứ về bạn sẽ trở nên đẹp đẽ.